Làm thế nào để tự chế chip tại nhà? Trước hết, bạn cần mua một chiếc máy quang khắc. Nếu ngân sách dưới 300 tỷ, bạn có thể cân nhắc dòng máy iLight quang khắc cơ bản. Loại này có thể làm cảm biến và IC, công suất ở cấp độ cận micromet. Nếu bạn có khoảng 7.000 tỷ, thì có thể mua một chiếc quang khắc diesel vi khô, cho phép sản xuất chip auto ở tiến trình 90 nanomet, vốn vẫn là dòng chủ lưu. Còn nếu bạn nhiều kinh nghiệm hơn và muốn tự làm CPU, thì hãy mua một chiếc quang khắc diesel vi ngập nước. Giá bán lẻ của nó, tùy model và cấu hình, rơi vào khoảng 30.000 tỷ, đã bao gồm vận chuyển và lắp đặt. Khi bạn đặt hàng thành công, nhà sản xuất sẽ cử hẳn một chiếc Boeing 747 để chở máy, tách ra thành cả chục container, bay thẳng từ Hà Lan về, sau đó sẽ có 5 xe tải hạng nặng, tiếp tế đường không, đưa máy đến tận nhà bạn. Trong lúc chờ kỹ sư tới lắp đặt, bạn cần cải tạo nhẹ nhàng lại căn nhà của mình. Phòng đặt máy nên có chiều cao tối thiểu 5 mét, ánh sáng trong phòng chỉ được dùng loại đèn vàng có bước sóng đặc biệt, tránh làm hỏng lớp quang khắc. Kích thước của một máy diesel vi tương đương đặt 2 chiếc xu trong phòng, nhưng trọng lượng thì vượt quá 15 chiếc xu cộng lại, nghĩa là mỗi mét vuông sàn nhà phải chịu tải khoảng 2 tấn. Trong khi đó, nhà dân dụng thông thường chỉ chịu được khoảng 200 đến 400 kg mỗi mét vuông. Vì thế, để tránh cảnh máy quang khắc đè sập nhà, bạn nên lót thêm tấm thép dày trên sàn, đồng thời gia cố khung bằng thép chữ U hoặc chữ H để đảm bảo độ chịu lực. Tiếp đến, vì nhiều người lần đầu mua quang khắc nên cần biết sơ lược về cấu tạo bên trong và cách vận hành. Nguyên lý tạo chip bằng quang khắc có thể tóm gọn thành chiếu sáng và rửa ảnh. Máy có một nguồn sáng chiếu qua mặt nạ quang học, rồi qua cụm thấu kính, cuối cùng in hình mạch IC lên tấm wafer đã phủ quang trở, làm lớp nhạy sáng cứng lại và tạo hình. Chi tiết về quy trình tôi đã nói trong các video trước, nên ở đây chỉ nhấn mạnh 3 thành phần cốt lõi của quang khắc là thấu kính, nguồn sáng và bàn công tác. Thấu kính, nhiệm vụ chính là sửa sai lệch quang học. Khi phóng to và thu nhỏ, tiến trình càng nhỏ, yêu cầu độ chính xác càng cao, tổ hợp kính càng phức tạp. Một cụm kính diesel vi có khoảng 25 thấu kính khổng lồ, được bọc khí trơ và đặt trong ống kim loại. Những tấm kính cổ dai, to như nắp nồi, giá cực đắt, chiếm gần 50% chi phí máy. Nguồn sáng diesel vi chính là laser SCM-UP, tạo ra tia cực tím sâu với bước sóng 193 nanomet, nhờ chùm electron, kích thích phân tử khí. Đây cũng là lý do có tên gọi diesel vi. Bàn công tác thực chất là một nền từ tính dạng hắn bắc cỏ dây kết hợp với cuộn dây nam châm động, giúp bàn công tác nặng hơn 50 kg, cùng tấm wafer có thể bay lơ lửng nhờ lực từ và chuyển động cực nhanh, không ma sát. Vì sao bàn công tác phải chạy nhanh đến vậy? Bởi vì máy quang khắc kiểu quét hậu bước tiến không phơi sáng cả tấm wafer một lần, mà chia nhỏ thành từng vùng để phơi sáng dần. Muốn tăng hiệu suất sản xuất chip, bàn công tác phải di chuyển cực nhanh, liên tục hoàn thành các thao tác căn chỉnh, hiệu chỉnh, quét và phơi sáng. Điểm đặc biệt của máy ASML là nó có hai bàn công tác hoạt động song song, một bàn đang quét, dùng để phơi sáng, bàn còn lại thì dùng để căn chỉnh, hiệu chỉnh. Nhờ chạy song song như vậy mà tiết kiệm rất nhiều thời gian. Kết quả là một máy có thể quang khắc cần 300 tấm wafer 12 in mỗi giờ. Nếu tính cả năm, chu thời gian bảo trì định kỳ, nó có thể xử lý hơn 2 triệu tấm wafer. Tất nhiên, nếu bạn đặt nó trong nhà, thì tiền điện mỗi năm cũng tăng thêm hơn 2 tỷ. Vì sao? Bởi vì một máy diesel vi ngập nước có công suất khoảng 130 kW, tương đương 40 chiếc máy lạnh công suất lớn chạy cùng lúc. Trong khi đó, tổng công suất điện của nhà dân thường chỉ 20 kW đổ lại, thế nên bạn sẽ phải nâng cấp toàn bộ hệ thống điện, lắp thêm một phòng phân phối điện độc lập. Ngoài điện, nước cũng là một vấn đề nan giải, vì bạn mua loại diesel vi ngập nước nên thấu kính dưới cùng phải ngập hoàn toàn trong lớp nước siêu tinh khiết. Loại nước này gọi là GLP Double Gel, tinh khiết hơn cả nước tiêm y tế hàng trăm lần. Muốn có GLP Double Gel, bạn phải lắp cả một hệ thống tuần hoàn, lọc nước khép kín trong nhà, không chỉ nước, không khí trong nhà cũng phải tinh khiết tuyệt đối. Chúng ta đang làm chip ở cấp độ nanomet nên chỉ cần một hạt bụi rơi xuống thôi là có thể phá hỏng hàng ngàn transistor. Vì vậy, phòng đặt máy phải đạt chuẩn ISO 2 Clean Room, tức là sạch hơn phòng phẫu thuật đến 1000 lần. Để làm được như vậy, máy quang khắc tốt nhất phải dùng cần cẩu nhấc lên tầng 2, sàn phải làm dạng tấm có lỗ thoát khí. Tầng 3 sẽ đặt các cụm quạt lọc FF Seal, thổi gió sạch 24/24, rửa bụi từ trên xuống. Tầng 1 trở thành khu hồi lưu khí, đồng thời chứa hệ thống điện, đường ống nước siêu tinh khiết và kho chứa hóa chất quang khắc như dung dịch hiện ảnh, khí đặc biệt và các loại hóa chất phụ trợ khác. Và tất nhiên, tuyệt đối không cho trẻ con vào nghịch. Sau khi hoàn tất tuần hoàn khí 3 tầng để giữ môi trường sạch, thì nguồn ô nhiễm lớn nhất trong phòng lại chính là bạn, một người trưởng thành. Mỗi giờ bay hơi khoảng 40 ml nước, rơi dụng khoảng 50 mg giá chết, đủ để làm bẩn cả quy trình. Giải pháp là gì? Bạn cần mặc thêm một làn da mới, bộ đồ chống bụi, kín từ đầu đến chân, không thoáng khí, nóng nực khó chịu, nhưng nó sẽ chặn được bụi da, mồ hôi, nước bọt. Chỉ khi mặc bộ đồ này, bạn mới chính thức trở thành một chiến binh quang khắc.
Nhưng chỉ có máy quang khắc và bộ đồ chống bụi thì vẫn chưa đủ, một quy trình quang khắc hoàn chỉnh còn bao gồm nhiều bước khác, chẳng hạn, trước khi phơi sáng, tấm wafer phải được phủ lớp quang trở và nướng mềm, sau khi phơi sáng, wafer phải được rửa, hiện ảnh để làm lộ ra các hoa văn mạch. Vì vậy, trong nhà bạn sẽ cần thêm một chiếc chắc, máy phủ và hiện ảnh tích hợp với quang khắc để đảm nhiệm những công đoạn này và nó không quá đắt, chỉ khoảng hơn 30 tỷ là đủ. Nhiều người không hiểu rõ quang khắc thường nghĩ rằng làm ra một con chip chỉ cần phơi sáng một lần, nhưng thực tế, một con chip có thể gồm hàng trăm lớp, trong đó có hơn chục lớp quang khắc then chốt với hình thái hoàn toàn khác nhau. Khi chế tạo CPU, quang khắc phải được lặp đi lặp lại hàng chục lần, một tấm wafer sẽ phải ra vào máy quang khắc hàng chục lượt và mỗi lần ra vào đều cần kiểm tra có khuyết tật trên wafer không, hình thái lớp mạch có đạt yêu cầu không, độ chính xác khi căn lớp mới so với lớp trước. Do đó, ngoài máy chắc, bạn phải chi thêm vài trăm tỷ để mua thiết bị đo lường, ví dụ ISTA, máy đo quang học, hoạt động bằng cách chiếu ánh sáng lên bề mặt wafer, rồi phân tích ánh sáng phản xạ hoặc nhiễu xạ để xác định sai số căn lớp. Chưa hết, bạn còn cần bỏ thêm vài trăm tỷ nữa để mua một chiếc e-beam dùng cho đo kích thước và phát hiện khuyết tật, chẳng hạn EP5 hoặc eScan 600, hoạt động dựa trên nguyên lý quét electron để tạo ảnh. Nếu muốn tăng sản lượng hơn nữa, có thể lên đời eScan 1100, thay vì dùng một chùm electron thì dùng nhiều chùm song song, mở rộng diện tích quét và tăng tốc kiểm tra. Điểm quan trọng là các dữ liệu đo lường này không chỉ để kiểm tra sau cùng, chúng sẽ được thu thập và phản hồi trực tiếp về máy quang khắc. Nhờ đó, hệ thống bên trong máy có thể tự động điều chỉnh thông số chiếu sáng, vị trí ống kính, độ cao và độ phẳng của bàn công tác, giúp cải thiện chất lượng quang khắc trong những lần tiếp theo. Nghe có vẻ đủ rồi phải không? Mua xong dàn thiết bị này là có thể bật máy lên và làm chip chứ? Không hẳn, nếu bạn chỉ định làm chip cấp độ micro dấu mét như cảm biến hay chip công suất thì chỉ cần đến đây là ổn. Nhưng nếu mục tiêu là CPU nanomet thì bạn còn phải dựng thêm một trung tâm dữ liệu ngay trong nhà. Tại sao? Vì bạn phải đối mặt với giới hạn nhiễu xạ ánh sáng. Ở thế giới vĩ mô, ánh sáng truyền theo đường thẳng, nên trong tiến trình macro dấu mét, hình ảnh trên mặt nạ thế nào thì in ra wafer cũng y như vậy. Nhưng khi xuống dưới một macro dấu mét, ánh sáng bắt đầu nhiễu xạ, khiến hình ảnh quang khắc bị mờ viền, thiếu sáng ở góc cạnh. Để khắc phục, người ta phải biến đổi bản mặt nạ gốc, thêm chi tiết, mở các ô cửa nhỏ ở cạnh để tăng lượng ánh sáng chiếu vào nó và từ đó tạo ra hình dáng đúng như mong muốn. Đây chính là công nghệ OPC. Khi tiến trình càng nhỏ, hiệu ứng nhiễu xạ càng nghiêm trọng. Ở các nốt tiên tiền, muốn có hình ảnh đúng trước khi khắc, phải trải qua hàng loạt mô phỏng quang học và phép đảo ngược. Kết quả là, từ một bản mạch vốn đơn giản, sau khi xử lý, lại biến thành một bản mặt nạ rồi dám đến mức, nhìn vào chẳng còn hiểu gì, nhưng khi đem đi phơi sáng, kết quả thu được mới đúng với thiết kế ban đầu. Không chỉ mặt nạ, mà bản thân máy quang khắc cũng phải có trí thông minh nhất định, nó cần dự đoán trước kết quả và điều chỉnh thông số chiếu sáng. Ví dụ, hệ thống nguồn sáng tích hợp một ma trận 4096 macrometer có thể điều chỉnh phản xạ để tăng cường chất lượng hình ảnh ở những vùng cần thiết. Đây chính là công nghệ SMO, tối ưu kết hợp giữa nguồn sáng và mặt nạ, và toàn bộ quy trình này, khi dùng các thuật toán nghịch đảo phức tạp, được gọi là IoT, không chỉ phụ thuộc vào hiệu năng của máy quang khắc hay độ chính xác của thiết bị đo lường, mà toàn bộ quy trình này còn cần tiêu thụ một lượng dữ liệu và sức mạnh tính toán khổng lồ. Điều đó có nghĩa là, trong nhà bạn, phải dựng thêm một trung tâm dữ liệu đủ mạnh, trang bị hàng loạt máy chủ CPU hoặc dùng GPU Qlitho, dòng card mới mà Lão Hoàng vừa tung ra, chuyên dành cho tính toán quang khắc, kết hợp cùng thuật toán tối ưu của ASML. Toàn bộ hệ thống có thể xử lý dữ liệu theo thời gian thực, từ quang khắc, đo lường và mô phỏng. Ba yếu tố này đã hợp lại thành tam giác sắt của ngành, máy quang khắc, máy đo lường và tính toán quang khắc. Chính tam giác sắt này mới giúp mở khóa những tiến trình chip chất lượng cao hơn. Hiện nay, trong các nhà máy chip lớn, để làm tính toán quang khắc, người ta phải triển khai trung tâm dữ liệu với quy mô lên tới 40.000 máy chủ CPU. Còn bạn, nếu chỉ có một chiếc máy quang khắc ở nhà, thì quy mô cũng chẳng cần quá lớn, chừng 40 server là tạm ổn rồi. Đến đây thì giấc mơ tự tay nhào nặn con chip tại gia lại tiến thêm một bước. Nhưng xin nhớ, đây mới chỉ là khâu quang khắc mà thôi. Để thực sự làm được một con CPU, bạn còn phải chuẩn bị thêm cả một rừng thiết bị khác: máy khắc khô, máy lắng đọng và phủ màng, máy cấy ion, máy cắt và tách đai, thiết bị rửa và làm sạch, thiết bị oxy hóa, máy bundling và đóng gói, và hàng loạt máy khác nữa. Có như vậy thì mới biến được giấc mơ tự chế CPU tại nhà thành hiện thực. Nhưng thôi, phần còn lại thì cứ từ từ mà sắm dần. Quan trọng nhất là bạn sớm gom đủ ngân sách để rước về cho mình một chiếc máy quang khắc. Trong thời gian tới, mình sẽ tiếp tục làm những nội dung về các công đoạn chế tạo chip và cả hướng dẫn sử dụng máy quang khắc. Hứa hẹn còn nhiều điều thú vị. Video hôm nay đến đây là hết. Làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức
Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.